nắng nóng, bụi bẩn và tiếng ồn. Đã có cửa kính cách nhiệt và cách âm Glasker Tensi. Bạn yêu thích sự thoáng đãng nhưng lại lo ngại nhiệt độ oi bức, bụi bẩn và tiếng ồn từ bên ngoài. Glasker Tensi mang đến giải pháp tối ưu với cửa kính cường lực ghép an toàn Low E cao cấp, giúp chống tia UV, cách nhiệt và giảm tiếng ồn lên đến 80%. Hệ kính Low E giúp điều hòa nhiệt độ tự nhiên, giữ không gian mát mẻ vào mùa hè, ấm áp vào mùa đông, đồng thời tối ưu hiệu suất của máy lạnh và máy sưởi, giúp tiết kiệm năng lượng. Khả năng cách âm vượt trội mang đến sự yên tĩnh tuyệt đối, cho bạn những khoảnh khắc thư giãn trọn vẹn. Sống xanh, sống khỏe, lựa chọn hoàn hảo cùng Glasker Tensi.